Khi Sở Trưởng Dương cho người mời Lăng Vãn đến phòng thẩm vấn, vừa nghe ông ấy nói xong, Lăng Vãn lập tức từ chối. Tôi không đồng ý đối chất. Tôi báo án. Các anh điều tra phá án cứ theo đúng trình tự và bằng chứng mà làm. Tôi tôn trọng pháp luật, cứ theo quy định mà xử lý. Nể mặt hắn quá rồi nên hắn muốn làm gì thì làm chắc. Thật là phiền quá đi. Tôi thấy cô chính là không dám đối chất. Cô đang chột dạ chứ gì. Cô và Kim Thúy Thúy là bạn bè. Lời khai của cô ta chắc chắn là do cô và cô ta đã bàn bạc trước với nhau rồi. Quách Khúc Dương, anh nghĩ anh là cái thá gì chứ? Đồn công an này là do anh mở chắc. Những bằng chứng mà các đồng chí công an điều tra được, trong mắt anh lại là đồ bỏ đi sao? Anh xem họ là cái gì vậy? Hay là tất cả mọi người đều phải nghe theo lời anh? Anh nói Kim Thúy Thúy đã bàn bạc trước với tôi à? Cô ấy bàn với tôi cách để hãm hại tôi sao? Tôi là kẻ ngốc chắc. Sở Trưởng Dương, những gì Quách Khúc Dương vừa nói chắc hẳn ông đã nghe rõ rồi. Bây giờ tôi còn muốn kiện anh ta nữa. Vu khống, ai đưa ra cáo buộc thì người đó phải đưa ra bằng chứng. Đồng chí Quách Khúc Dương, anh nhất quyết khẳng định người xấu phạm pháp chính là tôi. Vậy thì mời anh đưa ra bằng chứng xác thực đi. Còn những việc anh đã làm với tôi có nhân chứng đấy. Quách Khúc Dương nghiến chặt răng hàm. Sao nào, đồng chí Quách Khúc Dương muốn nói gì đây? Nói đồng chí Tôn Chí và tôi đã bàn bạc để bôi nhọ anh sao? Không sao, tôi vẫn chưa rửa mặt, chưa thay quần áo. Tôi tin là các đồng chí công an có đầy đủ biện pháp để thu thập dấu vân tay trên người tôi. Cũng có cách để thu thập dấu chân trong con hẻm đó. Anh đã làm thì chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Ai bảo tôi dám làm mà không dám nhận. Hôm nay nếu không phải do cô làm việc quá đáng thì tôi cũng chẳng rảnh mà chặn đường cảnh cáo cô đâu. Sở Trưởng Dương, nếu không còn việc gì khác, tôi xin phép đi trước. Khi nào cần tôi phối hợp điều tra, các anh cứ tìm tôi. Với kẻ không hiểu tiếng người thì nói thêm cũng vô ích. Cô đứng lại, thấy Lăng Vãn định rời đi. Quách Khúc Dương theo bản năng định kéo cô lại. Lăng Vãn vung tay tát một cái thật mạnh. Quách Khúc Dương, anh quá đáng rồi đấy. Đây vẫn còn đang ở đồn công an đấy nhé, mà đã dám động tay động chân với đồng chí nữ rồi. Sở Trưởng Dương cạn lời luôn rồi. Nếu không phải hiện tại đang gắt gao bài trừ mê tín phong kiến, ông ấy đã nghĩ rằng Quách Khúc Dương bị thứ dơ bẩn nào đó nhập vào rồi. Rõ ràng là một chàng trai khá tinh danh, cũng không phải hạng người không nghe lời khuyên. Sao lúc này lại bướng bỉnh, cứng đầu như vậy chứ? Ông ấy cũng muốn tát cho anh ta 2 cái, tát cho anh ta tỉnh ra. Nhưng lúc này Sở Trưởng Dương cũng chỉ đành kéo Quách Khúc Dương đang sắp bùng nổ đi chỗ khác. Tôi phải đi thẩm vấn Kim Thúy Thúy. Cậu có muốn dự thính không? Còn bên này Lăng Vãn vừa đi tới sân đồn công an, lại gặp Trương Cần đang vội vàng chạy tới. Lăng Vãn, cô rốt cuộc muốn thế nào mới chịu buông tha cho tôi và Húc Dương? Cô không thể để yên một chút sao? Tôi đã nể mặt bố và dì Hoàng. Quách Húc Dương không tính toán với câu chuyện của Kim Thúy Thúy nữa rồi. Sao cô vẫn cứ bám lấy không buông như vậy chứ? Cô ta khựng lại một chút, giọng nói kiên định. Lăng Vãn, cho dù cô có quậy phá thế nào, tôi cũng sẽ không nhường nhịn như trước đây nữa. Trước đây tôi luôn nhường cô, nhưng bây giờ tôi sẽ không nhường nữa. Tôi sẽ không nhường chồng mình cho cô đâu. Cút đi, phiền chót đi được. Cô chẳng muốn nói nửa lời với đôi vợ chồng này. Vừa rồi tôi đã đi nói chuyện với các đồng chí ở ban vũ trang, cũng đã xem qua bằng chứng, giám sát họ gửi toàn bộ bằng chứng về đơn vị quân đội. Bây giờ đã biết kết quả. Chắc là ngày mai hoặc ngày kia sẽ có thông báo thôi. Cảm ơn anh. Hoắc Tiều liếc nhìn cô, cân nhắc một lát mới lại lên tiếng. Cuối cùng, nếu định tội cho Quách Húc Dương là tội lưu manh, anh ta sẽ phải đối mặt với cảnh tù tội. Nhà nước sẽ không bỏ mặc chuyện này đâu. Anh ta chắc chắn sẽ đến tìm cô. Cô có dự định thế nào? Là kiên quyết để anh ta ngồi tù, hay là muốn bồi thường rồi chọn cách hòa giải? Nếu cô có thể bãi nại, nhà họ Quách có khả năng khiến đồn cảnh sát xóa án. Lăng Vãn hất nước vào Quách Húc Dương, lại còn tát anh ta một cái. Sau khi nói vài câu với Hoắc Tiêu, cơn giận trong lòng đã vơi đi nhiều. Quách Húc Dương đối với cô không phải là giở trò lưu manh, nên cô cũng sẽ không tàn nhẫn đến mức cứ khăng khăng buộc tội lưu manh, nhất quyết dồn anh ta vào đường chết. Dù sao thì Lăng Vãn vẫn có chút kiêng dè hào quang nam chính trên người Quách Húc Dương. Đối với nam nữ chính, cô phải giữ vững nguyên tắc tuyệt đối không chủ động làm điều xấu, cùng lắm là bật phản sát thương, để chuyện xấu họ làm tự phản tác dụng lên chính họ, chứ chẳng liên quan gì đến Lăng Vãn này đâu nhé. Quân đội sẽ xử lý anh ta thế nào? Hoắc Tiêu không trực tiếp trả lời, chỉ hỏi Lăng Vãn, em muốn kết quả thế nào? Chuyển ngành, nghe 3 chữ này cho Lăng Vãn một đạo giác. Cứ như thế Hoắc Tiêu có thể quyết định vậy, nhưng đó là chuyện không thể nào. Việc này đa phần chỉ là phê bình thông báo thôi. Cô không có mặt mũi lớn đến thế để can thiệp vào quyết định của quân đội. Cách xử lý của địa phương và quân đội là khác nhau. Em muốn giải quyết thế nào thì trong lòng nên có tính toán, nhưng không cần phải sợ bị đe dọa.
Vừa nói, Hoắc Tiêu vừa dừng xe trước cửa bách hóa tổng hợp. Đã kết hôn thì cần phải làm theo đúng quy trình kết hôn. Tam chuyển nhất hưởng, sắm luôn cả bộ nội thất 72 chân nữa. Còn cả quà cho nhà ngoại của em cũng phải chuẩn bị. Không còn nhiều thời gian đâu, bách hóa tổng hợp sắp đến giờ đóng cửa rồi. Chúng ta nhanh chân lên nào. Không cần đâu, mối quan hệ của hai chúng ta, con cháu nhà họ Hoắc kết hôn không được để vợ chịu thiệt thòi. Nếu không sẽ không qua được cửa của người lớn trong nhà đâu. Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta đã nhận giấy chứng nhận rồi. Hy vọng em hãy nghiêm túc nhìn nhận mối quan hệ của chúng ta. Đã là hợp tác thì càng nên thận trọng hơn. Lúc bên nhà anh tổ chức tiệc cưới cũng vậy. Em cũng phải chuẩn bị quà cho gia đình anh nữa. Nhưng tiền và phiếu thì không cần lo đâu. Anh có ở đây rồi. Quà cho bên nhà em cứ để anh chuẩn bị. Bộ đồ gỗ 72 chân thì cứ khoan đã. Mua rồi cũng chẳng có chỗ để. Bây giờ cũng không kịp nữa rồi. Được, nghe theo anh. Vậy anh sẽ quy đổi nó thành tiền sính lễ. Em xem con số 666 tệ 6 hoặc 6 xu này thấy thế nào? Thế này thì nhiều quá rồi. Làm gì có nhà ai đưa sính lễ cao như vậy chứ? Nhà máy cơ khí Hồng Tinh là nhà máy lớn. Điều kiện ở Hóa Thành cũng thuộc hàng nhất nhì rồi. Công nhân trong nhà máy đó cưới vợ sính lễ tầm 100-200 tệ. Đã được coi là sính lễ cao lắm rồi. Chẳng lẽ lại ít quá sao? Vậy thêm 1.000 tệ nữa được không? Đủ rồi. Không thì em là nhiều quá rồi. Sính lễ đưa 160 tệ là được rồi. Anh cả và anh hai em kết hôn cũng đều theo tiêu chuẩn này cả. Lăng Vãn không nói gì nữa. Trong lòng lại thấy ngọt ngào vô cùng. Tâm trạng tồi tệ bỗng chốc tan biến. Nếu sau này thật sự ly hôn với Hoắc Tiêu, đến lúc đó sẽ trả lại hết tiền và đồ đạc cho anh ấy. Nhưng kết hôn theo hợp đồng mà anh ấy lại coi trọng như vậy, có thể thấy tinh thần trách nhiệm của người này rất cao. Hashi tự nhiên thấy hơi không nỡ ly hôn với anh ấy rồi. Hai người tiến vào tòa bách hóa. Mục đích đi mua đồ rất rõ ràng. Dù sao thì cũng đã mua rất nhiều đồ. Ai cũng có phần. Mua cho Lăng Vãn là nhiều nhất. Lăng Vãn còn chọn một chiếc đồng hồ đeo tay và một chiếc xe đạp nữ hiệu Vĩnh Cửu dòng 26. Đợi đến khi tôi làm nhân viên bưu tá là có xe đạp để đi rồi. Chiếc mới mua này có thể để cho mẹ đi. Lúc đi xem radio thì cũng hết hàng rồi. Chuyến này đi cũng đã tiêu hết gần 1.000 tệ rồi. Hết hàng thì tạm thời không mua nữa. Thời gian cũng hòm hòm rồi. Chúng ta về thôi. Sau khi lên xe, Hoắc Tiêu đưa cho cô một chiếc phong bì dày cộm. Số tiền và phiếu này là ngân sách cho 3 thứ sai, một thứ kiêu và bộ đồ gỗ 72 chân. 2 ngày nữa anh phải về đơn vị rồi. Những thứ còn thiếu em hãy tự đi mua nhé. Nếu tiền không đủ thì đánh điện báo cho anh. Lăng Vãn mở phong bì ra xem qua. Trời à, nhiều tờ quá. Đến số tờ đại đoàn kết. Còn lại tận 783,25 tệ. Đem phiếu công nghiệp còn một xấp nhỏ. Các loại phiếu khác cũng còn rất nhiều. Anh không sợ em tiêu hết sạch tiền của anh sao? Đây là một khoản tiền khổng lồ đấy. Đồng chí Lăng Vãn, anh đã nhắc nhở em nhiều lần rồi. Chúng ta hiện tại là vợ chồng hợp pháp. Thu nhập của cả hai vợ chồng đều thuộc về tài sản chung của vợ chồng. Cho dù trước đó chúng ta có thỏa thuận về thời gian ly hôn, nhưng hiện tại chúng ta đã có giấy đăng ký kết hôn rồi. Cô hiểu ý của Hoắc Tiêu. Vợ chồng hợp pháp. Của anh là của em. Của em là của anh. Cái miệng của Lăng Vãn còn nhanh hơn cả não. Vậy còn thân thể thì sao? Lời này hơi bạo gan, nhưng anh vẫn giữ vẻ mặt bình thản, cũng không đáp lại lời Lăng Vãn. Còn Lăng Vãn vừa nói xong đã thấy hối hận. Cái miệng hại cái thân, xem mình vừa nói gì kìa, ha ha ha. Chị, anh rể, hai người về rồi. Mẹ hôm nay nấu hẳn một chậu cá lớn. Chỉ đợi hai người về ăn cơm thôi. Nấu xong từ buổi trưa rồi. Kết quả là không thấy người về. Mẹ đã gọi điện cho phòng bảo vệ, nhờ thông báo giúp một tiếng. Bác ở phòng bảo vệ dùng loa phát thanh thông báo. Thế là cả khu tập thể đều biết. Con gái và con rể bà Hoàng Quế Hương trưa nay không đến được. Phải buổi tối mới đến. Mọi người trong viện thấy Hoắc Tiêu xách túi lớn túi nhỏ. Mắt ai nấy đều nhìn chằm chằm. Xe đạp hiệu Vĩnh Cửu kìa. Loại xe nữ cỡ 26 đấy. Ôi trời ơi, tôi đã xem ở Bách Hóa rồi. Cái này tận 156 tệ đấy. Loại xe nam chỉ đắt hơn 12 tệ. Thà mua loại xe nam còn hơn. Như thế anh em trong nhà đều có thể đi được. Lại còn là hàng nội địa nữa. Mụ già họ Tôi nhìn thấy những thứ này thì đỏ hết cả mắt. Đây chắc là sính lễ nhỉ. Tam chuyển nhất hưởng. Đây mới có 2 chuyển thôi. Còn thiếu 1 chuyển 1 hưởng nữa. Ngay cả bóng dáng của 36 cái chân cũng chẳng thấy đâu. Bà già họ Tô kia, bà cút càng xa càng tốt cho tôi. Con rể bà có cho con gái bà thứ say hay thứ kiêu nào không? Chỉ thấy bà đánh giám là kêu thôi. Còn xoay thì chắc là con quay mà cháu trai bà đang chơi đấy. Còn về 36 tên nhân tình của bà nữa. Mỗi người góp một cái chăn là đủ làm bà phiền chớt đi được. Ái cha, bà đại nương họ Tô chạy rồi. Lăng Vãn cố ý đưa tay trái ra một cách cường điệu.
Bà Tô ơi, bà đi chậm thôi chứ. À, là đồng hồ hiệu Thượng Hải kìa. Ai cha, cái trung tâm thương mại ở chỗ chúng ta đúng là không thể so bì với Thượng Hải và Kinh Thị được. Loại tốt nhất cũng chỉ có hiệu Thượng Hải này thôi. Chồng tôi nói là đợi sau này có cơ hội đi Thượng Hải hay Kinh Thị sẽ mua cho tôi loại tốt hơn nữa. Cô nhất định phải khoe khoang một chút. Đây chính là khoảnh khắc tỏa sáng mà đồng chí Hoàng Quế Hương đã mong đợi từ lâu. Hơn nữa còn nhân cơ hội này xây dựng hình tượng không thiếu tiền và phiếu cho đồng chí Hoắc Tiêu, để sau này anh ấy có lấy đồ tốt ra thì cũng có lý do chính đáng. Quả nhiên, lời cô vừa dứt, Hoàng Quế Hương và Trương Hồng Cường đều lộ rõ vẻ tự hào ý như nhau. Lăng Vãn lén quan sát Hoắc Tiêu, thấy Hoắc Tiêu đang mỉm cười. Nụ cười trên mặt anh ấy cũng bất giác trở nên rạng rỡ hơn đôi chút. Tôi và đồng chí Lăng Vãn kết hôn hơi vội vàng, có nhiều thứ vẫn chưa kịp chuẩn bị, nhưng sau này tôi sẽ bổ sung đầy đủ. Tam chuyển nhất hưởng và 72 cái chân là bổn phận của tôi. Tiền và phiếu để mua những thứ này tôi đã giao cho Vãn Vãn rồi. Đợi khi tôi quay lại đơn vị, cô ấy sẽ thong thả sắm sửa. Trương thúc, anh cả, chị dâu, anh hai, chị dâu hai. Đến lúc đó, phải làm phiền mọi người giúp Vãn Vãn lo liệu một chút rồi. Những người nhà họ Trương được gọi tên, mọi người đều vui mừng gật đầu lia lịa. Tấm lưng của Hoàng Quế Hương ưỡn thẳng tắp luôn. Bà, Hoàng Quế Hương, là một góa phụ mang theo con cả vào khu tập thể này. Bà ấy đã phải nghe bao nhiêu lời ra tiếng vào. Họ bàn tán bà là một người mẹ kế độc ác. Bàn tán rằng con gái bà đã bị bà nuôi hỏng rồi, sau này cũng chỉ có thể xuống nông thôn, đi lại con đường cũ của bà, gả cho một người đàn ông quá vợ để làm mẹ kế cho người ta. Vì những lời đàm tiếu này, bà đã từng tranh cãi với không biết bao nhiêu người, từng đánh nhau, giờ đây cuối cùng cũng có thể ngẩng cao đầu hãnh diện rồi. Thử hỏi khắp cả khu tập thể này, liệu có con rể nhà ai tốt được như con rể bà? Con gái nhà ai có phúc đức được như con gái bà chứ? Con gái bà ấy vốn dĩ sinh ra đã có số hưởng phước rồi.